trong nỗi vui đời thường hay dẫu bao buồn phiền, tình thật an nhiên, phút giây bình yên. Giữa chốn xa hoa này bao lần vấp ngã, giữ tâm hồn nhiên, thức giấc mơ ta về. Đời không cho nhiều mà lòng chẳng thiếu, nghĩ chi trả vây. Nếu tim còn yêu trời luôn mơ nắng, biết yêu thương mình là biết yêu thương người. Một lần cho đi muôn đời ta mãi có. Một tình yêu bao la như một đời yêu, mệt đứt hơi lao sao ta chạy quanh chẳng dừng tìm lối. Bầu trời xanh trên cao đã quay về thôi, hạt long lanh cho ngày lên tinh khôi. Trong nỗi vui đời thường hay dẫu bao buồn phiền, tình thật an nhiên, phút giây bình yên. Giữa chốn xa hoa này bao lần vấp ngã, giữ tâm hồn nhiên, thức giấc mơ ta về. Đời không cho nhiều mà lòng chẳng thiếu, nghĩ chi trả vây. Nếu tim còn yêu trời luôn mơ nắng, biết yêu thương mình là biết yêu thương người. Một lần cho đi muôn đời ta mãi có. Một tình yêu bao la như một đời yêu, mệt đứt hơi lao sao ta chạy quanh chẳng dừng tìm lối. Bầu trời xanh trên cao đã quay về thôi, hạt long lanh cho ngày lên tinh khôi. Ngày rồi đêm thay nhau có chi sầu thêm, mặt đất đâu hư hao luôn là nơi đồ hòa nương nao. Bầu trời xanh trên cao gần muôn ngàn sao, tình nào nào đưa người về bên nhau. Không dừng giờ gái lớn gái chồng, ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai, em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hớ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Dân chơi xứ biển em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui tao nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướt mê lem mê lem. Có một vết xước là áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tươi sắc với mấy bờ trên cô rác xin bôi. Cành chua cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lên tháng thì anh không được giấu, để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chiều chở em đi mua cà rá ngân nga cầu hát tích tịch tình ta. Ơi hò, trường phố sóng gió.
thương nhau tới già, ngập tràn hiền hò cháu con đây nhà. Trà xanh thuốc lá được bị quá xá, chúc cho cuộc tình mình trăm năm. Tiên phao tin mừng mừng ngày kết duyên thành đôi, vợ chồng chung sống người chờ người trông cứ mai thắm duyên tơ hồng. Thương em từ thuở bờ giờ, nhưng sau này em vẫn còn chờ. Mau mau thư chuyện châu cau, qua năm ta rước châu từng bừng. Họ hàng hân hoan anh sang mén theo châu cau, với tâm chân tình để hai đứa mình chung đôi. Trao lời yêu thương mặn nồng trên môi, giờ lành đã đến cưới em về thôi. Thương nhau tới già ngập tràn hiền hò cháu con đây nhà. Giờ mình thành đôi đám cưới rồi, họ hàng hai bên dẫn lối. Yêu nhau dài lâu, đôi ngày mặt ta sẽ rước dâu. Hẹn thề cùng nhau ta sống nhớ tình trăm năm. Mừng ngày du quy, hai ta xin nâng qua sông sang sóng bên trong. Hai gia đình nhà mình đã kết thông gia, vậy là từ nay hai ta chung sống một nhà. Họ hàng hân hoan anh sang mén theo châu cau, với tâm chân tình để hai đứa mình chung đôi. Trao lời yêu thương mặn nồng trên môi, giờ lành đã đến cưới em về thôi. Thương nhau tới già ngập tràn hiền hò cháu con đây nhà. Trà xanh thuốc lá được bị quá xá, giờ mình thành đôi đám cưới rồi, họ hàng hai bên dẫn lối. Yêu nhau dài lâu, đôi ngày mặt ta sẽ rước dâu. Hẹn thề cùng nhau ta sống nhớ tình trăm năm. đầy mồi đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa
sẽ cưới rồi nha. Hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo chồng giàu. Nấu những bát cơm chưa chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày, mình cùng chung đôi là ngày. Hai lăm ta uống rượu sau bôi. Ta bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ duyên hai đứa thương tới già. Anh nói mai này em sẽ nói. Xin hân hoan và đồng nhiệt chào đón toàn thể tất cả quý vị khách quý đang hiện diện trong buổi tiệc ngày hôm nay. Lời nói đầu tiên xin phép bất động sẽ được thay lời chủ hôn minh hội nhà gái, đó là ông Cao Văn Lai và bà Trịnh Thúy Nhung cũng như Đỗ Quyên Hương, Kim My và Hoàng Phúc. Xin gửi đến toàn thể tất cả quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Và kính thưa quý vị, yêu và được yêu là một món quà vô giá mà tạo hóa đã ban tặng cho cuộc sống của mỗi con người chúng ta. Còn hôn nhân là sự thăng hoa của một tình yêu chính thức đã được lên ngôi. Và kính thưa quý vị, tình yêu làm cho hai con người hoàn toàn xa lạ, họ đem lòng yêu thương nhau, họ tìm hiểu được mình là một nửa của nhau, hai con tim cùng hòa chung một nhịp đập và cùng nắm tay nhau xây dựng cho mình lâu đài hạnh phúc lứa đôi viên mãn. Và kính thưa quý vị, không gì đẹp trên đời hơn thế, hạnh phúc nào cho bằng hạnh phúc lứa đôi. Và trăm qua thì chỉ đua nợ một giờ, không bằng một phút đợi chờ hôm nay. Và dù ai có trao nhận cầm tay cũng không bằng cho thấy mặt ngay bây giờ. Và ngay sau đây xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng mắt
về ngay phía Cộng Hòa để chứng kiến đôi quê hương Kim My và Hoàng Phúc sẽ tiến về khán lễ. Và xin mời đôi quê hương, và xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng đón chào đôi hương bằng một lời tay thật đông nhiệt với. Một nửa anh, một nửa em, hai tay nắm lại chung say cuộc đời. Dù cho vật đổi sao dời, chữ chung chữ thủy muôn đời không phai. Và kính thưa quý vị, ở trước mắt quý vị là một đôi thanh mai trúc mã, một đôi trai tài gái sắc. Ngày hôm nay họ đã thật sự tay trong tay cùng chèo lái đến nước con thuyền tình yêu, cập đến bến bờ hạnh phúc lứa đôi vĩnh cửu. Và kính thưa quý vị, có câu con cha như núi ngất trời, nghĩa mẹ như nước ngời ngời biển đông. Ngày hôm nay đôi quê hương Kim My và Hoàng Phúc bên vợ thành chồng thì cũng không thể thiếu được công ơn sinh thành. Và sau đây chúng tôi xin trân trọng kính mời ông Cao Văn Lai và bà Trịnh Thúy Dung là song thân của cô dâu Kim My, và xin mời hai bà cùng tiến về khán lễ. Và kính thưa quý vị, tại vì điều kiện cũng hơi quá xa xôi, cho nên chủ hôn bên họ, nhà trai cũng không có tham dự được cái buổi lễ ngày hôm nay. Rất mong được sự thông cảm của tất cả quý vị. Và xin mời cha và mẹ của cô dâu cùng tiến về khán lễ, và xin mời. Và kính thưa quý vị, khi sinh ra và lớn lên thì ai cũng đi tìm cho mình một hạnh phúc. Và kính thưa quý vị, và có được sự chấp thuận của thông gia hai họ chọn ngày lành tháng tốt để làm lễ thành hôn cho đôi quê hương Kim My và Hoàng Phúc. Và kính thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày 18 tháng 2 âm lịch, tại tư gia của ông Cao Văn Lai và bà Trịnh Thúy Dung, số 1, khu liên kế 25, vành đai 2, phường 9, thành phố Cà Mau, có long trọng tổ chức buổi lễ quy cho cô gái, đó là Cao Kim My, sinh viên cùng Lê Hoàng Phúc, là con trai của ông Lê Hùng Cường và bà Ngô Thị Mỹ Trinh, khóm Vĩnh Tây 2, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Và kính thưa quý vị, và niềm vui của gia đình cũng như niềm hạnh phúc của đôi quê hương ngày hôm nay được dâng lên gấp bội lần khi bên cạnh đó có tất cả quý vị đến đây để cùng chung vui và cùng nâng ly để chúc mừng hạnh phúc cho đôi quê hương Kim My và Hoàng Phúc. Và một nữa sẽ thấy bất tổng xin được thay lời chủ hôn của bên hội nhà gái, đó là ông Cao Văn Lai và bà Trịnh Thúy Nhung, cũng như đôi quê hương Kim My và Hoàng Phúc, xin gửi đến toàn thể tất cả quý vị lời cảm ơn chân thành nhất. Và để đáp lại tấm mắt chân tình ưu ái của tất cả quý vị đã dành cho gia đình cũng như dành cho đôi quê hương, và sau đây xin phép bác tổng được hướng dẫn đôi quê hương sẽ có hai lần cúi đầu để thay lời cảm ơn. Và đôi quê hương bước lên phía trước một bước, và đôi quê hương chú ý lễ cúi đầu nhất, cúi đầu, và lễ cúi đầu thứ hai, cúi đầu. Và xin một lòng phát tay thật đông nhiệt và chúc mừng hạnh phúc cho đôi quê hương ơi. Và kính thưa quý vị, rượu champagne thì không thể thiếu trong các buổi tiệc, và đặc biệt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay lại càng không thể thiếu. Và sau đây xin mời đôi quê hương chúng ta sẽ tiến đến khắp rượu để chúng ta khui rượu champagne để chính thức khai tiệc trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và xin mời đôi quê hương. Và kính thưa quý vị, đôi quê hương chúng ta như đũa trong kho, không tề không tiền, không so cũng bằng, miếng trầu nó nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Và chai sâm ban đầu tiên cũng đã được rót lên, và giờ đây chú rể cũng muốn nói em như là chén rượu đồng, dẫu cay dẫu nhạt xin đừng quên nhau, trong năm tình bạc bái đầu,
nhớ câu ý hợp tâm đầu hôm nay. Và trong cái ơn chúng ta và trai sân banh thứ hai cũng đã được rước lên, và giờ đây chú rể cũng muốn nói: em như là chén rượu nồng, anh chưa uống đến mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin được uống hết để say suốt đời. Và sau đây xin mời đôi bên ơn chúng ta sẽ dâng rượu cho cha mẹ. Và xin mời đôi bên ơn. Và kính thưa quý vị, niềm vui và niềm hạnh phúc của những bậc làm cha làm mẹ khi nhìn thấy con mình khôn lớn trưởng thành hàng ngày và uống ly rượu mừng để chúc mừng hạnh phúc cho hai con của mình. Và để hòa chung niềm vui đó, và sau đây xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng cầm đây quý vị ơi. Quý vị nghe tụi vui cho quý vị một hai ba nha. Một. Và xin các vị bằng tiền lại để cùng chung vui với tất cả quý vị con khách ạ. Xin mời. Và hai bà lên gói, quý khách yêu cầu xin mời hai bà lên uống cho bôi ạ. Để mình ham nóng với tình yêu lên ạ. Mấy chục năm rồi. Phải nói tình yêu mấy chục năm nay rồi, hôm nay nghe ngày vui con mình cũng không nắm được tình yêu được chút xíu luôn thôi đi. Là xin mời hai bà. Và cha và mẹ cô dâu cũng uống cho bôi xong rồi, bây giờ tới cô dâu và chú rể nha. Và cô dâu đổi phòng lên lại cô dâu. Cầm hai chung rượu và cùng tiến ngay giữa sân khấu này xin mời. Và quý vị, ngày hôm nay thì ngày hạnh phúc nhất của Đoàn Quyên Hương thì sau đây xin mời quý vị chúng ta cùng hướng mắt về ngay sân khấu để chứng kiến một nghi thức không thể thiếu trong buổi tiệc ngày hôm nay. Đó là nghi thức cô dâu và chú rể sẽ uống rượu giao bôi. Và xin mời tôi Quỳnh Hương. Và chúng ta cùng vô một lần nữa được không ạ? Cầm lấy lên đây. Một, hai, ba. Và một lễ những người thực hiện chương trình cũng xin chúc cho đôi Quỳnh Hương, Kim My và Hoàng Phúc được ở trong năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Và cũng xin chúc tất cả quý vị và khách có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay trong cuộc sống luôn luôn được dồi dào sức khỏe, những gì may mắn nhất sẽ đến với tất cả mọi người. Và kính thưa quý vị, và để thể hiện tình yêu của cô dâu dành cho chú rể cũng như chú rể dành cho cô dâu thì sau đây đôi bên ơi chúng ta sẽ trao tặng cho nhau bằng một nụ hôn tình yêu thật nồng cháy được không quý vị? Và xin mời đôi bên ơi tiến kỳ sân khấu ạ. Và xin mời đôi bên ơi nụ hôn tình yêu ạ. Và xin mời đôi bên thật đông nhiệt quý vị. Và kính thưa quý vị, và nụ hôn vừa rồi cũng đã khép lại chương trình nghi thức lễ ra mắt của Đoàn Quyên Hương, Kim My và Hoàng Phúc. Và sau đây chúng tôi xin trả Đoàn Quyên Hương về bàn tiệc để cùng một chung vui với tất cả quý vị. Và xin mời Đoàn Quyên Hương. Xa mẹ cha, xuất gia theo anh sống cách xa quê nhà. Đời
người con gái gian khó chẳng đêm phải lắng lo nhất quyết một lòng xứng đáng đem kiêu bằng chồng. Xứng đáng đem kiêu bằng chồng. Đèn dắt tay em cho em đi về làm dâu, một lòng bên nhau sống bên em dài lâu. Chắc cha đi đàn đa hứa với mình anh sẽ luôn chung tình. Xin lê cao chầu anh sẽ bên em bằng đầu. Xin lê cao chầu anh sẽ bên em bằng đầu. Anh sẽ bên em bằng đầu. Xuất gia theo anh sống cách xa quê nhà. Đời anh thằng trai ông ba quen chắc đầy phù sa. Chân chất thân tình nhưng không để em một mình. Về quê nuôi cá trong gạo sống không kịp người bên nhau. Anh có tình anh em cũng vừa ý. Ngày pháo hoa tung trời là ngày rước dâu rạng ngời. Để sang năm mình đón đưa con đầu đời. Một lòng thương không để em buồn phiền chăng chưa. Từ nay bước anh đi sẽ có em cận kề bên này bên. Người rừng không chung chi hướng về làm phu thế chung đường. Rồi chúng ta sẽ hạnh phúc đến già. Thương em thằng gái ngốc nga nhưng phải xa mẹ cha. Xuất gia theo anh sống cách xa quê nhà. Đời anh thằng trai bốn ba quen chắc đầy phù sa. Chân chất thân tình nhưng không để em một mình. Sống trong kịp người bên nhau. Anh có tình anh em cũng vừa ý. Ngày pháo hoa tung trời là ngày rước dâu rạng ngời. Để sang năm mình đón đưa con đầu đời. Rồi cũng đi hai bạn cũng đi cũng rồi cũng đi à cũng đi có máy con cái nè cô ơi cũng đi có máy con cái nè rồi hai ba cũng đi cái đẹp nha một rồi cho đẹp nha, không là rồi cô chú cũng liên có máy con nè, cũng liên có máy con cái. Rồi.
rồi, tôi vô ghế em cô dâu ơi, không phải cô đứng sát vô cô ơi, cô đứng sát vô cô. Mấy cửa lưu chứng này, rồi Cũng Liên con chú ơi, cô chú Cũng Liên nè. Chú đi xích giường con chú. Rồi mãi con nha. Rồi, cục tươi cho đẹp nha, 2, 3. Rồi, mãi con mới 5 tuổi. Rồi. Ông chú 7 chứ, người ta thiết 7. Đứng lên cô ơi, bà cô ơi, đứng lên chụp hình cái. Con Sáu kêu con Sáu. Con Sáu ơi, đứng xích giường thôi. Rồi, rồi con mãi con nè. Rồi, cùng con mãi con cục tươi nha. Rồi Cũng Liên có máy con cô ơi. Rồi chú ơi có máy con nè. Rồi 2, 3. Rồi luôn cô ơi. Rồi chú. Rồi đi xếp vô con nè. Rồi máy con nghe. Rồi con tướng nè. 2, 3. Rồi cậu ơi, đi xếp vô cậu ơi. Rồi Cũng Liên có máy con cô ơi. Cũng Liên có máy con cái nè. Rồi 2, 3. Rồi đứng chụp luôn 2 hình luôn. Rồi Cũng Liên có máy nè, Cũng Liên có máy thì hình cái này. Hai ba. Chào mọi người. Hai người kêu mà Huy vô cho bên cho nó vui. Rồi 2, 3. Đúng rồi. Con gái hôm nay mà vợ chồng nó bay lên phía trước để cho nó tạo mặt cái gì đúng nữa. Lời
chót nơi đầu môi. Anh ở đâu em tìm chàng xa trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời em chỉ yêu anh mà thôi, hoàng tử của em.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ta đến đây để trước thì cũng là trình nhận ra, rồi giờ sau cũng xin thánh lễ có mấy món hoa quả để cúng gia tiên, nhờ họ nhà gái nhận dùng. À, em xin nhận quà bên nhà trai. Anh ở đâu thành, anh ở đâu thành, em theo anh về, em theo anh về.
Bao năm xa quê hằng mong ước ngày trở về, tôi mang trong tim tình yêu thuở nào tràn trề. Từ ngày hai đứa cách xa, tình yêu càng thêm thiết tha. Nàng nơi quê cũ nhớ thương tôi nơi thành đô, bao nhiêu yêu thương dành riêng gửi tặng người tình. Mong cho tơ duyên dù xa cách tình càng bền, về quê thưa má với ba, chọn ngày lành sang cưới em, để duyên đôi lứa thắm tươi đẹp tình cao trầu. Bao nhiêu đêm tôi luôn mơ ngày lễ cưới, em cô dâu chân chất nhưng đẹp mặn mà. Ta không giàu sang chỉ cần yêu nhau thật tâm hết lòng, dù ngàn gian khó vẫn chung lòng vượt qua. Hôm nay vui sao mình mơ ước thỏa nguyện rồi, con tim nôn nao chờ giây phút mận gặp đau. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Mình nôn nao quá trái tim rộn ràng rát rào. Yêu nhau thật tâm hết lòng, dù ngàn gian khó vẫn chung lòng vượt qua.
Hôm nay vui sao mình mơ ước thỏa nguyện rồi. Con tim nôn nao chờ giây phút mận gặp đã. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Mình nôn nao quá trái tim rộn ràng rát rào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Mình nôn nao quá trái tim rộn ràng rát rào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Mình nôn nao quá trái tim rộn ràng rát rào. Chúc cho gia đạo được vui tròn trăm năm. Mai có ơi, cháu con sang giàu. Ô, cảm ơn đây.
Vợ vậy là mau lẹ luôn. Có vợ vậy là mình rất mừng, rất vui thì bây giờ kêu rồi đó. Con gia cô, mẹ gia cô táo lòng, nhau thì nghe là ba cái trong lòng làm cái nè. Rồi coi, coi. Chúc cho hai con trong đông hạnh phúc. Chồng bỏ vợ nghe, vợ nói chồng nghe, dán làm vào con. Đi, bỏ nhà mới chồng má. Bỏ vợ hết nè. Ừ, rồi, đã. Mấy con làm hai con mấy lời. Hôm nay là ngày 9 tháng 2, tụi con được thành viên trai ngẫu. Bữa năm không biết nói gì hơn. Bữa năm chúc đó là trăm năm hạnh phúc tình viên mãn, để vua đây có chuyển bền. Tụi con ráng phấn đấu vươn lên để không có phụ lòng của cha mẹ. Cho đời hấp đây, má ơi. Đụng đi nghe, con ơi. Đụng đi có mấy tiền, con ơi. Hay là một cái mình cũng xin phép cơ hội hai anh hai chơi hai chuẩn bị nha. Ừ. Rồi nay chú bảy con cái bảy á. Ê, cũng đi con ngó máy ghi hình cho hai. À, đi đâu với con nè. Thì mình có vợ thì phải gắng cố gắng để con đi thôi. Ờ đúng rồi. Từ giàu cho tới giàu. Ờ, giờ máy cái đi, giờ máy cái đi. Rồi, cơ máy con. Hai cô cũng đi hết không? Cũng đi. Bây giờ ở nhà máy nè, cô ba con ơi. Nè nè, đi hết cô ơi. Cô. Nè giờ mới đi giờ máy nè cô ba. Rồi anh chị cũng đi hướng nhà máy nghiêng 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 tàu qua coi rồi, hướng nhà máy nè hướng nhà máy anh chị ơi rồi tôi nè tôi nhớ ghế tôi nha mày đó anh coi xuống dưới là mua tôm trứng cái ăn đó rồi xin trân trọng cái mời anh rồi chị Năm với anh trong nhà chị Châu ở rồi tôi nha hay là anh hỏi năm ơi ta tính tình đó dạ dạ tới rồi chị rồi tôi giáo ghế tôi nhớ rồi hai anh chị 6 anh chị 8 nha. 2 3. Chúng ta dùng không đủ mất thời gian nữa. Rồi giờ nghe máy rồi tôi đi con máy con nghe cô chú ơi. Rồi cô giáo gửi rồi tôi lên kia 2 3. Rồi mặt qua đây xíu chú. Rồi con đưa cho đẹp coi nha. 2 3. Rồi dính cái tay giờ máy này, dính tay giờ máy nè. Nè nè cô dâu giờ máy nè. Đầu năm hoa lá xôn xao nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên doanh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lá cưới cuối năm thêm người.
Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên ra anh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Đúng rồi, em cầm tay gì? Anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không? Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nào bao lớn sang hèn thế nào anh? Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả? Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cô năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cô năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới.